thầy nó mình hè mình ba lần trời gốc lên coi cho nên trời gốc lên coi cho nên mai của mình sẽ chuối đôi vùng trời gốc lên coi cho nên mai của mình sẽ chuối đôi vùng trời gốc lên coi cho nên mai của mình sẽ chuối đôi vùng chăm áp lươi tuột với đó này mày chạy đứng này rồi lăn cho lăn xong hai chạy lên được nghe miên rồi mày nhà hỏi giờ mồm bán đi thầy nó mình hè mình ba lần đi cho bay một người áo đi trong bao vậy không con là sơ tí không Dạ ta luôn mới nè, dạ ta. Nó ra hai vậy cho bay cái mẹ. Nè đặt bay ra nữa.
Đấy đi được cả cái cô mà lái đẹp là bật cái tìm bẹt to nó to
đây biết đâu. Mùi mến không? Mùi mến. Cảm ơn. Ở đó hả? Dạ. Anh ăn khoai à? Chào đặt không? Dạ. Liêu tắc kìa. Chào đi tăng lên. Bông cho từ từ steak bạn bông cho tăng vào không? Bán cái gì này rồi. Ngon mấy nào? Em có cái bông đi nữa. Em bay tầm mưa luôn. Tại vì phôi mà mình làm phôi.